Thư mẹ gửi các con là y bác sĩ. Thư mẹ gửi phố phường đang bùng dịch, giãn cách xóm thôn phát lịch chợ chiều. Là bác sĩ con phải biết thương yêu, học đạo đức, học ngành nghề bác sĩ. Vì tổ quốc, vì đồng bào đừng suy nghĩ, biết sống sao trong thế kỷ làm người. Vàng bạc tiền rồi cũng hết con ơi, để đức phước lưu truyền đời con cháu. Yêu nhân loại là trường tồn quý báu, lấy chúng sanh ru giấc ngủ cháu con mình. Làm con người biết hỷ xả hy sinh, trong mùa dịch con tận tình chăm sóc. Sẽ yêu thương dù khó khăn cực nhọc, lấy Việt Nam làm gấm vóc sơn hà. Sống trong đời biết dài ngắn bao xa, nghề nghiệp lương y mẹ cha dạy bảo. Mùa dịch Covid con hết lòng nhân đạo, thế giới hòa bình tạo hóa ban cho. Vì Việt Nam, vì độc lập tự do, tuyên bố từ nay Việt Nam ta hết dịch. Thư mẹ gửi các con là y bác sĩ, biết hy sinh thân mình, cứu đồng bào nhân loại mùa dịch Covid. Đắk Lắk, ngày 6 tháng 8 năm 2021. Tác giả Thanh Long Vlog. Chung tay mùa dịch Covid. Nhiều ngày mùa dịch Covid, cộng đồng giãn cách, dịch thì lây nhanh. Y tế thông báo phát thanh, chỉ thị 17 ban hành lần 2. 2 tuần giãn cách chung vai, Covid-19 thiên tai dịch trời. Cố kiên gắng cử người ơi, cơ quan y tế nơi nơi canh chừng. Có giảm bà con vui mừng, cách ly triệt để, chớ đừng chủ quan. Một người lây dịch cả làng, 10 người là dịch lan tràn nước ta. Khó khăn chung sức vượt qua, Covid không khí tìm mà ẩn thân. F0 lây nhiễm trong dân, Nghị định 17 rất cần ban ra. Chung tay người Việt Nam ta, chỉ thị kêu gọi thiết tha mỗi người. Tự ý giãn cách người ơi, vượt trạm vượt chốt nơi nơi dịch bùng. Về quê dịch phát nhiều vùng, lây lan làng xóm vô cùng nguy nan. Để mà không dịch tràn lan, tự mà giãn cách xóm làng không lây. Khuyên Nam, Trung, Bắc, Đông, Tây, người dân ý thức dịch này chống qua. Vì dân nước Việt Nam ta, tự giãn tự cách, nước nhà bình an. Lời thơ tự bạch mùa dịch Covid, chung tay phòng chống dịch. Đắk Lắk, ngày 6 tháng 8 năm 2021. YouTuber Thanh Long Vlog. Vâng, để tưởng nhớ các y bác sĩ, công an ban ngành và bên phòng chống dịch đã chung tay, chung lòng, chung sức để phòng chống con Covid này, và cũng rất mong bà con chúng ta chung tay ủng hộ để dịch không lây lan. Thì Thanh Long Vlog cũng mượn những cái hình ảnh trên Facebook, nếu các bạn nào không thích thì xin các bạn hãy rất thông cảm cho Thanh Long. Và nếu các bạn có cần xóa thì xin bình luận ở dưới cái hình nào đó, thì xin
bình luận để Thanh Long xóa. Bữa nay nó cũng dễ, cũng không khó lắm. Thì rất mong tất cả các bạn thông cảm và mong tất cả các bạn cho Thanh Long Vlog một đăng ký và một bình luận để Thanh Long Vlog làm tiếp tập tiếp theo cũng như thế này. Thì kính mong tất cả các bạn sức khỏe, hạnh phúc, gặp nhiều may mắn trong cuộc sống. Thanh Long Vlog xin thân chào và xin cảm ơn các bạn. Lá thư tâm dịch con xin gửi đến gia đình. Nay con kính bút ghi thư, Sài Gòn tâm dịch quá ư hải hùng. Chỗ con tâm dịch phát bùng, nghị định 16 vô cùng thông minh. Làm con sống phải mưu sinh, xa cha vắng mẹ quê mình tạm quên. Sài Gòn đất lạ ghi tên, công ty nhà máy bốn bên bảng đời. Ngày làm 10 tiếng mẹ ơi, bữa ăn giấc ngủ vui chơi tạm dừng. Nghĩ mà nước mắt rưng rưng, bữa ăn rau quả góp từng đồng dư. Ngày 3 rồi đến 14, tiền nhà ga hết, sống như thạch sùng. Công nhân vất vả vô cùng, con đau vợ bệnh, lùng bùng đôi vai. Ôi thôi tạm nghỉ ngày mai, vì con Covid lây 2-3 người. Tháng này nghỉ nữa mẹ ơi, người dân giãn cách nơi nơi dịch bùng. Vợ con tìm cách vẫy vùng, ta về quê mẹ sống cùng nương rau. Xăng xe tả lót gom mâu, nước đầm cơm vắt xa nhau Sài Gòn. Vượt ngàn cây số đèo non, kê khai y tế lòng còn chốt canh. Chỉ thị 16 ban hành, giãn cách nơi dịch chung thành lây nhau. Nhìn con nhìn vợ lòng đau, 10 ngày sinh nở ruột đau 9 chiều. Đường dài cách trở bao nhiêu, bữa cơm thiện nguyện thương yêu dân mình. Tặng tiền cướp nước mưu sinh, bà con người Việt đồng tình sẻ chia. Dọc đường giấc ngủ đêm khuya, con tim thắt nhịp mẹ kia đứng chờ. Cha ơi con tỉnh hay mơ, bi thương cùng cực đón chờ tương lai. Ông ơi cháu đã thấy sai, đi tìm sự sống ngày mai đủ đầy. Đường dài cháu dừng bút đây, chúc bà anh chị tràn đầy niềm vui. Đời người đức phước hên xui, hẹn ngày gặp mẹ ngậm ngùi đoàn viên. Kính trời lạy Phật thánh tiên, cầu xin hết dịch bình yên dân mình. Miền đất hứa ngày 7 tháng 8 năm 2021, con kính chúc cha mẹ. Thanh Long xin trình bày tiếp bài thơ Dịch đang bùng phát. Quá lâm nguy nay đang bùng phát dịch, nghị định này khi chính phủ đề ra. Hãy chung lòng dù khó khổ vượt qua, tình hình chung vẫy vùng bao thế giới. Vì ngày mai một lòng ta hướng tới, đừng mắng ai và trách lỡ nhầm người. Ngọn cờ hồng 5 cánh mãi đỏ tươi, Việt Nam hỡi 4.000 năm văn hiến. Hỡi đồng bào bà con ta quyết tiến, gió đông nào không buốt lạnh thịt xương. Màu da vàng màu máu đỏ yêu thương, bác sĩ giỏi tận tình yêu nhân loại. Quyết hy sinh vì đồng bào nguồn cội, vượt gian lao trong kiếp sống con người. Nuốt đắng cay
ngày mai thắm nụ cười đón bình minh. Chào Việt Nam hết dịch, kính bút gửi những người bạn tri ân trong mùa dịch Covid. Đắk Lắk, ngày 6 tháng 8 năm 2021. Thanh Long xin trình bày tiếp bài cách ly mùa dịch. Đã đếm nhiều ngày giãn cách nhau, không tranh không đấu khỏi cầu nhậu. Đua tranh thua thiệt từng nhịp sống, trả lại yên bình lối trước sau. Đèn ai nấy rạng nhiều ngày nữa, thương kẻ khốn cùng ruột trống đâu. Nhìn cảnh suy vi mùa Covid, trút quý tình trường hỗ trợ nhau. Đêm nằm suy nghĩ tay gác trán, tại gió tại mây tại sắc màu. Tại ả tại anh không phòng tránh, tại gió tre làng tránh hàng câu. Chung tay bác sĩ cô y tá, bỏ hết riêng tư canh trực nhau. Tiếng rên người khóc bao trách mắng, người trực đâu rồi giúp tôi mau. Cố giữ cách ly bà con nhé, 5K giãn cách phải thuộc lầu. Chung tay chung sức chung cuộc sống, chung một sức người dịch qua mau. Xin cảm ơn các bạn. Thanh Long xin trình bày tiếp bài cách ly mùa Covid. Nhiều ngày tôi đã cách ly, nằm ngồi ăn ngủ lại thì đứng đi. Bạn tôi nay chiếc tivi, xem thời biết sự dịch thì lan nhanh. Nhiều trong quận huyện tỉnh thành, công an chiến sĩ trực canh đêm ngày. Bà con xin hãy chung tay, cách nhau 2 mét không mây vương trồng. Khẩu trang bảo hộ chưa xong, virus không khí tìm mong ẩn nhờ. Người ơi đừng mãi ơ thờ, không may dính phải mang về cháu con. Đến làng đến huyện đến bon, người người trách mắng lại còn tơ vương. Các cấp lãnh đạo trung ương, vaccine mua nhập tìm đường cách ly. Chung tay phòng chống Covid, chung lòng chung sức, dịch thì qua mau. Thư mẹ gửi các con là y bác sĩ. Thư mẹ gửi phố phường đang bùng dịch, giãn cách xóm thôn phát lịch chở chiều. Là bác sĩ con phải biết thương yêu, học đạo đức, học hành nghề bác sĩ. Vì tổ quốc đồng bào đừng suy nghĩ, biết sống sao trong thế kỷ loài người. Vàng bạc tiền rồi cũng hết con ơi, để đức phước lưu truyền cho con cháu. Yêu nhân loại là trường tồn quý báu, lấy chúng sinh ru giấc ngủ cháu con mình. Làm con người phải biết hỷ xả hy sinh, trong mùa dịch con tận tình chăm sóc. Sẽ yêu thương dù khó khăn cực nhọc, lấy Việt Nam làm gấm vóc sơn hà. Sống trong đời dài ngắn bao xa, nghề nghiệp lương y cha mẹ dạy bảo. Mùa dịch Covid con hết lòng nhân đạo, thế giới hòa bình tạo hóa ban cho. Vì Việt Nam, vì độc lập tự do, tuyên bố từ nay Việt Nam ta hết dịch. Thư mẹ gửi các con là y bác sĩ, biết hy sinh thân mình cứu đồng bào nhân loại. Mùa dịch
Cô Vi, Đắk Lắk, ngày 6 tháng 8 năm 2021. Tác giả Thanh Long Vlog. Chung tay phòng chống mùa dịch Covid. Nhiều ngày mùa dịch Covid, cộng đồng giãn cách, dân thì lấy nhanh. Y tế thông báo phát thanh, chỉ thị 17 ban hành lần 2 tuần dân cách chung vai. Covid-19 thiên tai dịch trời, cố kiêng gắng cử người ơi, cơ quan y tế nơi nơi canh chừng. Có giảm bà con vui mừng, cách ly triệt để chớ đừng chủ quan. Một người lấy dịch cả làng, 10 người là dịch lan tràn khắp nước ta. Khó khăn chung sức vượt qua, Covid không khí tìm mà ẩn thân. F0 lây nhiễm trong dân, Nghị định 17 rất cần ban ra. Chung tay người Việt Nam ta, chỉ thị kêu gọi thiết tha mỗi người. Tự ý giãn cách người ơi, vượt trạm vượt chốt nơi nơi dịch bùng. Về quê dịch phát nhiều vùng, lây lan loàn xóm vô cùng nghi nan. Để mà không dịch tràn lan, tự mà giãn cách xóm làng không lây. Khuyên Nam Trung Bắc Đông Tây, người dân ý thức dịch này chống qua. Vì dân nước Việt Nam ta, tự giãn tự cách nước nhà bình an. Lời thơ tự bạch mùa dịch Covid, chung tay phòng chống. Đắk Lắk, ngày 6 tháng 8 năm 2021. Tác giả Thanh Long Vlog. Thư mẹ gửi phố phường đang bùng dịch, giãn cách xóm thôn phát lịch chợ chiều. Là bác sĩ con phải biết thương yêu, học đạo đức, học ngành nghề bác sĩ. Vì tổ quốc, vì đồng bào đừng suy nghĩ, biết sống sao trong thế kỷ làm người. Vàng bạc tiền rồi cũng hết con ơi, để đức phước lưu truyền đời con cháu. Yêu nhân loại là trường tồn quý báu, lấy chúng sanh ru giấc ngủ cháu con mình. Làm con người biết hỷ xả hy sinh, trong mùa dịch con tận tình chăm sóc. Sẽ yêu thương dù khó khăn cực nhọc, lấy Việt Nam làm gấm vóc sơn hà. Sống trong đời biết dài ngắn bao xa, nghề nghiệp lương y mẹ cha dạy bảo. Mùa dịch Covid con hết lòng nhân đạo, thế giới hòa bình tạo hóa ban cho. Vì Việt Nam, vì độc lập tự do, tuyên bố từ nay Việt Nam ta hết dịch. Thư mẹ gửi các con là y bác sĩ, biết hy sinh thân mình, cứu đồng bào nhân loại mùa dịch Covid. Thanh Long xin trình bày tiếp bài cách ly mùa dịch. Đã đếm nhiều ngày giãn cách nhau, không tranh không đấu khỏi cầu nhau. Đua tranh thua thiệt từng nhịp sống, trả lại yên bình lối trước sau. Đèn ai nấy rạng nhiều ngày nữa, thương kẻ khốn cùng ruột trống đâu. Nhìn cảnh suy vi mùa Covid, trút ví tình trường hỗ trợ nhau. Đêm nằm suy nghĩ tay gác trán, tại gió tại mây tại sắc màu. Tại ả tại anh không phòng tránh,
tải gió tre làng tránh hàng câu. Chung tay bác sĩ cô y tá, bỏ hết riêng tư canh trực nhau. Tiếng rên người khóc bao trách mắng, người trực đâu rồi giúp tôi mau. Cố giữ cách ly bà con nhé, 5K giãn cách phải thuộc lầu. Chung tay chung sức chung cuộc sống, chung một sức người dịch qua mau. Xin cảm ơn các bạn. Thư mẹ gửi các con là y bác sĩ. Thư mẹ gửi phố phường đang bùng dịch, giãn cách xóm thôn phát lịch chở chiều. Là bác sĩ con phải biết thương yêu, học đạo đức, học hành nghề bác sĩ. Vì tổ quốc đồng bào đừng suy nghĩ, biết sống sao trong thế kỷ loài người. Vàng bạc tiền rồi cũng hết con ơi, để đức phước lưu truyền cho con cháu. Yêu nhân loại là trường tồn quý báu, lấy chúng sinh ru giấc ngủ châu con mình. Làm con người phải biết hỷ xả hy sinh, trong mùa dịch con tận tình chăm sóc. Sẽ yêu thương dù khó khăn cực nhọc, lấy Việt Nam làm gấm vóc sơn hà. Sống trong đời dài ngắn bao xa, nghề nghiệp lương y cha mẹ dạy bảo. Mùa dịch Covid con hết lòng nhân đạo, thế giới hòa bình tạo hóa ban cho. Vì Việt Nam, vì độc lập tự do, tuyên bố từ nay Việt Nam ta hết dịch. Thư mẹ gửi các con là y bác sĩ, biết hy sinh thân mình cứu đồng bào nhân loại mùa dịch Covid. Đắk Lắk ngày 6 tháng 8 năm 2021. Tác giả Thanh Long Vlog. Chung tay phòng chống mùa dịch Covid. Nhiều ngày mùa dịch Covid, cộng đồng giãn cách, dân thì lấy nhanh. Y tế thông báo phát thanh, chỉ thị 17 ban hành lần 2 tuần dân cách chung vai. Covid-19 thiên tai dịch trời, cố kiêng gắng cử người ơi. Cơ quan y tế nơi nơi canh chừng, có giảm bà con vui mừng. Cách ly triệt để chớ đừng chủ quan, một người lấy dịch cả làng, 10 người là dịch lan tràn khắp nước ta. Khó khăn chung sức vượt qua, Covid không khí tìm mà ẩn thân. F0 lây nhiễm trong dân, Nghị định 17 rất cần ban ra. Chung tay người Việt Nam ta, chỉ thị kêu gọi thiết tha mỗi người. Tự ý giãn cách người ơi, vượt trạm vượt chốt nơi nơi dịch bùng. Về quê dịch phát nhiều vùng, lây lan loàn xóm vô cùng nghi nan. Để mà không dịch tràn lan, tự mà giãn cách xóm làng không lây. Khuyên Nam, Trung, Bắc, Đông, Tây, người dân ý thức dịch này chống qua. Vì dân nước Việt Nam ta, tự giãn tự cách nước nhà bình an. Lời thơ tự bạch mùa dịch Covid. Chung tay phòng chống. Đắk Lắk ngày 6 tháng 8 năm 2021. Tác giả Thanh Long Vlog. Thanh Long xin trình bày tiếp bài cách ly mùa dịch. Đã đến nhiều ngày giãn cách nhau,
không tranh không đấu khỏi cầu nhậu. Đua tranh thua thiệt từng nhịp sống, trả lại yên bình lối trước sau. Đèn ai nấy rạng nhiều ngày nữa, thương kẻ khốn cùng ruột trống đâu. Nhìn cảnh suy vi mùa Covid, trút ví tình trường hỗ trợ nhau. Đêm nằm suy nghĩ tay gác trán, tại gió tại mây tại sắc màu. Tại ả tại anh không phòng tránh, tại gió tre làng tránh hàng câu. Chung tay bác sĩ cô y tá, bỏ hết riêng tư canh trực nhau. Tiếng rên người khóc bao trách mắng, người trực đâu rồi giúp tôi mau. Cố giữ cách ly bà con nhé, 5K giãn cách phải tuột lầu. Chung tay chung sức chung cuộc sống, chung một sức người dịch qua mau. Xin cảm ơn các bạn. Thư mẹ gửi phố phường đang bùng dịch, giãn cách xóm thôn phát lịch chợ chiều. Là bác sĩ con phải biết thương yêu, học đạo đức, học ngành nghề bác sĩ. Vì tổ quốc, vì đồng bào đừng suy nghĩ, biết sống sao trong thế kỷ làm người. Vàng bạc tiền rồi cũng hết con ơi, để đức phước lưu truyền đời con cháu. Yêu nhân loại là trường tồn quý báu, lấy chúng sanh ru giấc ngủ cháu con mình. Làm con người biết hỷ xả hy sinh, trong mùa dịch con tận tình chăm sóc. Sẽ yêu thương dù khó khăn cực nhọc, lấy Việt Nam làm gấm vóc sơn hà. Sống trong đời biết dài ngắn bao xa, nghề nghiệp lương y mẹ cha dạy bảo. Mùa dịch Covid con hết lòng nhân đạo, thế giới hòa bình tạo hóa ban cho. Vì Việt Nam, vì độc lập tự do, tuyên bố từ nay Việt Nam ta hết dịch. Thư mẹ gửi các con là y bác sĩ, biết hy sinh thân mình cứu đồng bào nhân loại mùa dịch Covid. Chung tay phòng chống mùa dịch Covid. Nhiều ngày mùa dịch Covid, cộng đồng giãn cách, dân thì lây nhanh. Y tế thông báo phát thanh, chỉ thị 17 ban hành lần 2. 2 tuần dân cách chung vai, Covid-19 thiên tai dịch trời. Cố kiêng gắng cử người ơi, cơ quan y tế nơi nơi canh chừng. Có giảm bà con vui mừng, cách ly triệt để chớ đừng chủ quan. Một người lấy dịch cả làng, 10 người là dịch lan tràn khắp nước ta. Khó khăn chung sức vượt qua, Covid không khí tìm mà ẩn thân. F0 lây nhiễm trong dân, Nghị định 17 rất cần ban ra. Chung tay người Việt Nam ta, chỉ thị kêu gọi thiết tha mỗi người. Tự ý giãn cách người ơi, vượt trạm vượt chốt nơi nơi dịch bùng. Về quê dịch phát nhiều vùng, lây lan loàn xóm vô cùng nghi nan. Để mà không dịch tràn lan, tự mà giãn cách xóm làng không lây. Khuyên Nam, Trung, Bắc, Đông, Tây, người dân ý thức dịch này chống qua. Vì dân nước Việt Nam ta, tự giãn tự cách nước nhà bình an.
lời thơ tự bạch mùa dịch Covid, chung tay phòng chống Đắk Lắk, ngày 6 tháng 8 năm 2021. Tác giả Thanh Long Vlog. Vâng, xin thưa các bạn, chắc cũng có nhiều cái thiếu sót trong video này. Nếu các bạn nào không đồng tình những cái hình ảnh mà Thanh Long mượn tên video thì rất mong thông cảm. Tại vì mùa Covid giãn cách nên Thanh Long cũng không đi quay được và mượn những hình ảnh trên Facebook. Mong các bạn lượng thứ. Và xin các bạn hãy đăng ký và ủng hộ cho Thanh Long Vlog một cái bình luận để Thanh Long Vlog phát triển hơn. Chúc các bạn còn lại chưa về quê được thì cũng nên ổn định để mùa giãn cách nó không còn lây lan nhiều, và chúng ta cũng nên cố gắng để chính quyền địa phương cũng có trách nhiệm cho chúng ta cũng không để mà thiếu thốn nhiều đâu. Thì mong tất cả các bạn hãy bình tĩnh để mà dập dịch cái mùa dịch thứ tư này. Xin chúc tất cả các bạn còn ở lại không về quê được mạnh khỏe, hạnh phúc, an bình và nhiều niềm vui trong cuộc sống. Thân mến chào các bạn, chúc các bạn an lành, hạnh phúc và gặp nhiều thành công trong cuộc sống. Thanh Long Vlog xin thân chào và xin cảm ơn các bạn.